Okay. Biology time. Okay, 6 and then go back to 5. Okay, got it. Just have to divide it so I can put my questions over there. Now biology time. So today we're going to do more biology. First I need to log in. Well, it didn't ask me to log in, it's fine. 300 mấy? 341 phân thành 341. Okay, let's do biology from 341, okay? And let's see how many questions we can solve today. What you're following is not a function of the CNS, Central Nervous System. Cái nào sau đây không phải là chức năng của hệ thần kinh trung ương, Central Nervous System. A. Coordination of movement. You know the word coordination, right? To coordinate something means điều phối cái gì đó. Điều phối cái gì đó. Like it controls, it coordinates movement, it means control and allows the thing to move. Coordinate means control things. Control how it moves. Điều khiển di chuyển của nó. Coordination of movement. So điều phối di chuyển. Is that a function of CNS? Yes, it is. B. Decision making and executive functions. Decision making, quyết định, tạo những quyết định. Sorry? Decision making tức là quyết định điều gì này, điều này, điều kia. To decide things. Yes. Executive function. What is executive function? Executive means mang tính điều hành. Executive mang tính điều hành. Executive functions là những chức năng điều hành. Chức năng điều hành cơ thể. Like to control the body. The function to control the body. Yes, it does. C. Sensing painful stimuli. Stimulus, stimuli, plural. Stimulus is singular. Stimuli is plural. Số ít số nhiều hơn của cái chữ stimulus là một cái kích thích. Stimuli, stimulus, kích thích thôi. Sensing painful stimuli, cái việc mà cảm nhận những cái kích thích đau. Cảm nhận kích thích đau. Cảm nhận điều đau, cảm nhận cơn đau. To sense pain. It does have, well, sensing painful stimuli is actually one function as well. You need a receptor on the skin, right? Cần những receptor trên da, nhưng mà chính cái não nó phân tích cái đó. You need receptor on the skin to feel the pain, but the thing is, you need the receptor, you need the brain to analyze that pain. So maybe C could be it's just sensing, right? It does not mean like understanding, right? So maybe C is one. D. Cognition. What is cognition? It's a noun of recognize. So cognition, to recognize, is a verb. So you have the noun is cognition. Recognize, nhận diện, thì cognition là sự nhận diện thôi. Is it cognition? Nhận diện thứ này thứ kia, like to identify what that one is, what this one is. Yeah. So actually it is one function. What is memory? Trí nhớ. Yes. It does also. So which one? C, right? Okay. Can you check? C. Very good. Question 342.
Which of following control control mechanisms are involved in modulating cardiac output? Những cái cơ chế kiểm soát nào sau đây thì được tham gia vào cái chuyện modulating cardiac output, là giống như chuyện điều phối cái lượng mà cái tim, lượng máu mà tim đẩy ra, lượng máu mà tim hay bơm đường chính là cardiac output. So what is cardiac output? Cardiac output is the amount of blood that the heart can pump in 1 minute. Lượng máu mà the amount of blood that the heart can pump in 1 minute. 1 phút nha, bao nhiêu lượng máu? Like 1 minute, how much blood can it pump? 1 phút là cái tim nó bơm được bao nhiêu máu? Nó chính là cái cardiac output. Modulating means regulating. Điều hòa cái lượng máu mà tim đẩy ra trong vòng 1 phút. 1. Voluntary control. Voluntary control, kiểm soát mà gọi là tự nguyện, tức là voluntary control means like you know what you're doing, right? Because you're a volunteer. Nếu mình tình nguyện tức là mình biết mình đang làm cái gì, có ý thức. So voluntary control means you know exactly what you're doing. Is that voluntary or involuntary control? Okay, you don't understand the question very well, right? Which of the following control mechanism is involved in modulating cardiac output? It means which of the following mechanism regulate the amount of blood that get out of the heart in 1 minute? Cái cơ chế nào nó sẽ điều tiết cái lượng máu ra khỏi tim trong vòng 1 phút? Tim được điều khiển bởi gì? Hệ thần kinh gì? Tự động hay là hệ thần kinh có ý thức? Yes, the heart is controlled by autonomic nervous system. Autonomic nervous system. Tim được điều khiển bởi hệ thần kinh tự động nha, mình không có ý thức được. It's not voluntary. So number 1 is wrong. Number 2, sympathetic control to increase heart rate. I don't think I have to teach you sympathetic and parasympathetic, right? Là chưa vậy đó. Cái sympa với cái para là chưa vậy không? Yes or no? Okay, no. Okay, you have to say no, right? Phải trả lời no mới đúng nha. Okay, so we have two systems in the body. Nó có 2 cái hệ điều khiển trong cơ thể. First thing is we have sympa. Sympathetic nervous system, and another one we have parasympathetic nervous system. Nào, với tiếng Việt nó gọi là cảm nhiễm và đối cảm nhiễm. Hệ thần kinh cảm nhiễm và đối cảm nhiễm. Đối là para, so the opposite means para means opposite. So what does it do? Parasympathetic nervous system, what does it do? It increases heartbeats, increases breathing, and it basically make the body very alert, increase alertness. Nó giống như khi mà adrenaline bị kích thích ra do cơ thể thấy nguy hiểm, nó sẽ kích là làm sao để mà cho tăng cái sự tập trung cơ thể tránh nguy hiểm, đồng thời tăng nhịp thở like that, and then increase heartbeats, tăng nhịp tim. So basically sympathetic nervous system is just to make the body ready. It's like ready to fight the danger. It's like sẵn sàng để đánh đuổi hoặc là chạy khỏi cái nguy hiểm. Remember that one? Fight or flight. Sympathetic nervous system also increases alertness. However, it decreases
digestion. Nó làm giảm tiêu hóa nha. It decreases digestion. So in case you are stressed, nếu mà bị căng thẳng đi, in case you are stressed, your heartbeat increases, your breathing increases, you're more alert, but also you have stomachache. Like you cannot digest things very well when you're stressed. Khi bị căng thẳng, cái bụng mình nó giống bị đầy hơi, mình không thể nào mà tiêu hóa được tốt là vậy đó. Because sympathetic nervous system is active now. Tại vì cái hệ thần kinh này nó bị active hơn cái này. Remember, these two systems, they have to work together to control the body, okay? When you sleep, para is much more stronger than sympathetic. When you are alert or stressed, sympathetic nervous system will win. But these two must work together to control the body, okay? Hai cái này bắt buộc nó phải tồn tại cùng nhau, nhưng mà lúc mà mình ngủ thì cái para nó mạnh hơn nhiều là cái sympa, và lúc mà mình thức dậy á, thì cái sympa nó mạnh hơn xíu, và lúc mà căng thẳng thì cái sympa nó rất là cao luôn so với lại cái para. Just remember that. Now, decreased digestion and also doing it increase alertness means that you cannot sleep. No sleep. This is the opposite, okay? Decrease heartbeats. Cái này sẽ ngược lại. Decrease heartbeats. Decrease breathing rate. Nó phải là cái nhịp thở mới đúng. Decrease alertness. Promote sleep. So that's why when the parasympathetic nervous system is active, you become like more sleepy. Okay. Yes, when you're sleepy, it's because para is stronger than sympathetic. But when someone wake you up, your heartbeat increase, you increase alertness, no sleep, you know. So it's like, you know, control like that. Promote sleep and of course increase digestion. I think this is all you need to know by now. Don't go too deep. Now, so basically, you know, when you want to sleep well, what do? Try to breathe very slowly and deeply. In that way, you decreasing breathing rate, and promote parasympathetic nervous system. So indirectly, you are promoting sleep. Mình hít thở sâu và giảm nhịp thở xuống. Nó làm gì? Nó kích thích cái hệ parasympathetic nervous system. Vì thở gián tiếp nó làm cho mình dễ ngủ hơn. Và cái gì nó làm mình dễ buồn ngủ đó chính là những cái dòng mà đơn điệu. Nghe giảng mà dòng đơn điệu quá cũng phải buồn ngủ. Tại sao? Tại nó không kích thích được cái sự alertness của mình. Nó không kích lên được cái adrenaline, nó không kích lên được cái này, thì cái này nó sẽ thắng thế thôi. So when you're listening to someone like explaining a lesson in a very monotonous voice, monotonous voice, like blah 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 blah, you become very sleepy. Because why? No alertness, no adrenaline. Like that's why this one wins, this one loses, and then you become sleepy. So that's why, you know, sometimes you cannot control your body well, yeah. Đôi khi buồn ngủ trong lớp không phải là do bản thân mình muốn gì đâu. Okay. You can try to explain, yeah. Nè tại cái ngủ thầy có hai hệ nữa. Okay, anyway. Now, so let's go back to the question. Number 2, sympathetic control to decrease heart rate.
So kiểm soát của Simpa để mà giảm nhịp tim, is that? It increase actually. So number 2 it's wrong. Number 3, parasympathetic control to increase heart rate. Para actually decrease heart rate. So number 3 is also wrong. So none of the above, right? E. Can you check? E, very good. Question 343. VJ goes to see his GP with fatty, smelly stools that float on water. You know what GP is? General practitioner. General practitioner, or we call it GP, hay là bác sĩ đa khoa. Bác sĩ đa khoa tức là cái người này mình đến để mình khám trước đã, xong rồi người ta mới chỉ định là mình đến những bác sĩ chuyên khoa. Tức là cái người đầu tiên mình đến để khám bệnh á, xong người ta sẽ refer mình, giờ tôi giới thiệu đến bác sĩ chuyên khoa riêng đó. Nhưng mà cái người này GP là cái người đầu tiên mình phải đi khám. So GP is the first person that you come to when you are sick. So they will try to see what's the problem and they will refer you to a specialized doctor. Tức là đầu tiên phải là đa ngành trước đã, đến khám, xong rồi ta mới chỉ định đến những chuyên ngành tùy vào cái trường hợp của mình. You know? But in Vietnam, we don't have this system very well. That's why patients just go everywhere. And then the doctor will have to refer to go there, you know. Ở Việt Nam không hề có cái system này, cho nên làm sao bệnh nhân có thể cứ nghĩ em bị này bị kia, xong đi đến bác sĩ tùm lum, xong người ta mới khám, người ta mới ở hội chỉ bên kia đi. Học đại học sau khi tốt nghiệp xong em bắt buộc em phải trở thành GP trước, rồi sau đó mới học chuyên ngành lên. When you study in the university, you will become a GP, general practitioner, and then you will have to study specialization. Specialization, chuyên ngành. And you have to study specialization later. It can be 2, 4 years, maybe 6 years, who knows? It depends on your specialization, okay? Tùy thuộc cái chuyên ngành của mình chọn. Okay, anyway. VG goes to see his GP with fatty, smelly stools that float on water. So what is stool? Stool, there are two meanings to it. The stool is a small, short chair. Cái ghế đậu á. Cái ghế đậu. Cái ghế mà giống kiểu như này. It's like, this stool is like this kind of chair. A stool is like this kind of chair, you know. But then there's also a small, there's also another meaning. Stool also means feces. From feces. Stool also has that meaning. VJ đến bác sĩ với phân mà bốc mùi smelly luôn, mà fatty là nó có béo nữa, nó có mỡ béo nữa, mà nó trôi trên nước nữa. Fatty smelly stools that float on water. Which of the following enzymes is most likely to be malfunctioning? Cái enzyme nào sau đây thì là có tiềm năng nhất là nó hoạt động không đúng chức năng? Malfunctioning means it doesn't function as it should. It still works, okay? But it doesn't work according to what you want it to be. It malfunctions.
Malfunction tức là nó vẫn làm việc nha, nhưng mà nó làm không đúng thôi, chức năng của nó thôi. Okay, so we have amylase. What does amylase use for? Amylase. Sugar. Amylase to break down sugar. Lipase. Lipid. Protease. Protein, very good. Sucrose. No, sucrose to break down sucrose. Đường sucrose. So sucrose is basically to break down sucrose sugar. Đường sucrose là đường đôi á. So it's to break down sucrose. Lactase to break down lactose. To break down lactose. Lactose is actually glucose plus galactose. Anyway, so we have fatty, which means fat. So something is wrong with lipase, right? And how about smelly stool? It smells so bad, it means that there's a lot of protein in the stool, right? Because protein is the only one that has sulfur. So sulfur smells very bad because it becomes H2S gas. Protein là cái thứ duy nhất trong đó mà nó có sulfur hơi nhiều thôi, mà ra phân thì nó sẽ thành H2S, rất hôi. So fatty, smelly stools, what does it mean? There's something malfunctioning. Protease and lipase, right? Can you check please? Which one do you think? Most likely to be malfunctioning. Most likely. Okay, check please. They say lipase, right? Fatty, smelly stools. Lipase. Say again? Well, you know, stool's always smelly. Well, stool's always smelly. But if it's fatty, there's something wrong. Không thì lúc nào mà chẳng smelly. Well, but if it's fatty, something's really wrong with your lipase, right? And it floats on water. We didn't talk about float on water. What does it mean? When it floats on water, it means that, it means it's lighter than water. And what is lighter than water? Oil. Fat, oil, right? Nó nhẹ hơn nước, nó mới float on water, nó mới lơ lửng trên nước. Chứng tỏ là gì? Nó có rất nhiều thành phần chất béo. See? Đặt là một câu hỏi mất vệ sinh. Such a very unsanitary question. Now, question 344. I told you medicine is not always clean. Y học không phải lúc nào cũng clean. Đặc biệt là khi em học mà lại về lịch sử của y học á. Hồi xưa lúc mà trước khi phát hiện ra cái khí cười á của nha sĩ, you know what happened, right? Hồi xưa trước khi phát hiện ra khí cười á, thì mấy nha sĩ á họ kêu bệnh nhân vô phòng khám xong lấy cái dùi cui đập cái bóp cho bệnh nhân bất tỉnh. Tại vì nếu mà không á, đang nhổ răng mà bệnh nhân la toáng lên thì mấy người khác chạy mất. Cho nên khí cười phát hiện ra là một cái phát minh vĩ đại. So I was trying to explain like a laughing gas. What is a laughing gas again? N2O. Dinitrogen oxide. Dinitrogen
Outside. It was a great invention because it helps doctors to make patient go into sleep easier. Before that, when patient go to the doctor, will go to the dentist. The dentist will use a blackjack. You know what's a blackjack, right? A blackjack is something that looks like this. We use a blackjack to hit the patient at the head and they will lose conscious. Mất đi sự ý thức, mất đi ý thức luôn. Say again? No, they have to hit at the right spot but not too hard, okay? Không được đập quá mạnh. Không được đập quá mạnh nha. Not too hard. But the problem is, N2O gas is a gas. It makes the patient go to sleep, right? But you don't know exactly when the patient wake up. Không biết được chính xác lúc nào bệnh nhân sẽ tỉnh dậy đâu nha. So, imagine if you are taking away, like trying to pull a teeth out and the patient wake up. So, later on we have anesthetic. Anesthetic, sleep inducing agent, thuốc ngủ hay là thuốc mê, thuốc gây mê. We have anesthetics. They do. Nó gọi là local anesthetic. Thuốc gây mê cục bộ. Gây mê cục bộ nha, tức là một cái chỗ đó bị mê thôi. So they use local anesthetic. So only the teeth will be anesthetized. Only the teeth will go to sleep, but the patient still awake. They know what they're doing. They know what's going on, but they cannot feel the pain. Thuốc tê, yes, it's local anesthetic. Thuốc tê, thuốc mê là thuốc tê cục bộ. Tê cục bộ, okay. Thuốc gây tê cục bộ. Anyway, that's a story. For general medicine, it's even worse. Anyway, if you check the dictionary, if you check the history of lobotomy, you will know exactly what happened. Ngày xưa ta chữa bệnh thần kinh bằng cách nào? Tìm cách cắt một cái dây thần kinh thông qua cách mà móc lên cái đường mũi, đường mắt. Well, people back then, they tried to use lobotomy, they tried to cut a nerve to deal with mental problems and things like that. Oh dear. No. So you can guess. Không thuốc tê, không có thuốc kháng sinh. There was no antibiotic, no anesthetic. Well. Blackjack. Anyway. Question 344. Question 344. Which of the following statements concerning the cardiovascular system is correct? Những câu nào sau đây liên quan đến hệ tim mạch là đúng? A. Oxygenated blood from the lungs flow to the heart via the pulmonary artery. Máu có máu giàu oxy từ hai cái lá phổi, nó chảy về trái tim thông qua động mạch phổi. Is it? Từ phổi đến tim thông qua động mạch phổi. Is it true? Lung to heart via an artery. True. It's pulmonary vein actually, because to the blood flow back to the heart must go through veins, not arteries. Not very good. Lát này tính hỏi. Are you sure? Anyway, A is wrong. It must be pulmonary vein, okay? Phải là tĩnh mạch phổi mới đúng nha. B, all arteries carry oxygenated blood.
Tất cả mọi động mạch nó đều chứa máu có dầu oxy. It's not true. Because pulmonary artery is when the blood goes from the heart to the lung, right? Which is deoxygenated blood. Cái động mạch phổi á, nó đưa máu từ tim lên phổi, đó chính là máu mà deoxygenated, máu ít oxy. Nên câu B là sai. B is wrong. C. The superior vena cava contains oxygenated blood. Cái vein bự mà nằm ở phía trên của cái gan á, nó chứa máu giàu oxy. Cái vein bự đó đưa máu về tim nha. That superior vena cava will bring blood back to the heart. So, is it oxygenated blood? No, it's deox. Nó là máu ít oxy, so C is wrong. D. All veins have valves. Tất cả mọi cái tĩnh mạch đều có cái van. It's true. True nha. Mình đã học rồi. We learned it. All veins have valves. To do what? Để làm gì? Tại sao nó có van để làm gì? Để ngăn ngừa gì? To prevent what? Đúng rồi. To prevent the backflow of the blood, right? Flow back of the blood. So which one? D. Can you check, please? What? They say E, right? No. Question 344. Careful. What? None of the above? All veins have valves. What did they say? 4. Vein in the arms and hand frequently don't have valve. Really? Oh, that's something new. I didn't know. Vein in the arms and fingers don't often have valves. Rồi hiểu rồi. Tại vì cái trên đây có rất là nhiều cơ và mình hoạt động liên tục, cho nên nó không cần valve để nó chống backflow, mà nó dùng mấy cái hoạt động của nhóm cơ trên đây để mà chống cái backflow đó. Oh, I understand now. It's because the hands, we use the hand and arm a lot, so that's why you don't need the valves at these parts. You know, these green things. That's something new to know. Okay, just write it down, please. The veins at the arms and legs probably doesn't have valve that much. Did they say leg as well? Or leg không? Arm only, right? I understand why. Because arms are basically higher than the heart, right? Position in the body if we stand up. Nếu mình đứng lên thì cái vị trí của trái tim và cái arm á, cái arm nó vẫn cao hơn cái trái tim, right? Cho nên là cái nhờ trọng lực trái đất, cho nên là cái máu nó sẽ không có cần phải có valve để mà nó chống bay ngược trở lại. Trong khi đó bên dưới này, do trọng lực trái đất mình nó thấp hơn cái tim, cho nên là nó vẫn cần cái valve để nó đẩy lên lại. Different. Nó sẽ không, lúc đó mọi thứ nó khác biệt lắm, tại vì không còn trọng lực nữa. Well, basically I was trying to explain like the heart, it's basically here, but the arm is higher than the heart. So it means that the blood will flow back to the heart easily. You don't need the valve over here to prevent backflow. Không cần valve tại vì máu nó vẫn truyền trở lại tim dễ dàng mà. But the legs, it's basically lower than the heart, so due to gravity, you know, you need the valve to prevent the blood from flowing back to the
leg again. So you need valves. But things will be very different when you go to space, outer space. The valve will have no function when you go to outer space, okay? So it's none of the above. Tricky. Cái câu tricky đó. So question 3, 4, 5. Which part of the GI tract? Gastrointestinal tract. Which part of the GI tract has the least amount of enzymatic digestion occurring? Enzyme, so the adjective is enzymatic, I think. Enzymatic. Which part of the GI tract has the least amount of enzymatic digestion occurring? Phần nào của hệ tiêu hóa nó có ít cái sự tiêu hóa bằng enzyme diễn ra nhất? Ít nhất, nó có ít sự tiêu hóa bằng enzyme nhất. The least amount of enzymatic digestion occurring, which means like they don't digest with enzyme there at all, or very least. Tức là cái phần đó nó không có tiêu hóa bằng enzyme nhiều lắm đâu, hoặc là rất là ít. A is mouth. What does it have in the mouth? What enzyme? Amylase. Well, so mouth probably not. Chắc mouth không phải đâu. B, stomach. What enzyme is there? What enzyme is secreted by chief cell of the stomach? Tế bào chief cell của dạ dày. Parietal cell secrete HCl, HCl từ parietal cell. Thì chief cell sản sinh ra cái what enzyme to destroy protein? Protease is a group of enzyme, but I need a specific name. Cái tên của cái nhóm enzyme đó là protease, yes. Nhưng mà cần cái tên cụ thể bắt đầu bằng chữ P. It starts with P. Pep something. Pep what? Pepsin. Pepsin. Pepsinogen become pepsin, yeah. What else? We have a lot of enzymes coming from the pancreas and the bile. Có rất là nhiều enzyme đến từ cái bile, cái tuyến mật, cái mật và cái pancreas, cái tụy. Okay, so stomach is a lot of enzymatic digestion occurring. How about C, small intestine? What do you have there? Of course, a lot. Thực sự small intestine a lot luôn á. We have cái chỗ duodenum đó nha. At the duodenum, the first part of small intestine, what happened there? Cái mật nó đổ vô đó và cái tụy, cái dịch tụy này cũng đổ ra đó luôn. Và trong dịch tụy có chứa gì? Dịch tụy có rất nhiều enzyme nha. What is that? What is inside it? Okay, so I talk about the duodenum. Duodenum, the first in small intestine part. The bile, it's secreted into the duodenum. The pancreas also secretes a lot of enzyme to the duodenum. What enzyme? Yeah, no, not pepsin. Pancreatic amylase. Amylase mà có nguồn gốc từ pancreas. Pancreatic amylase. What's the enzyme to destroy fat? Lipase, yes. Enzyme to destroy proteins. Okay, protease is a group, then the group. Nó chỉ là tên nhóm nha. Not pepsin, not pepsin. It's trypsin. Trypsin. Remember this name?
Trypsinogen and trypsin. Yeah. Không phải pepsin đâu. It's trypsin, okay? Okay, so small intestine, it also has a lot of enzymes, enzymatic digestion occurring there. How about large intestine? What happens there? What get absorbed in the large intestine? Large intestine mainly is absorption of water and vitamins. Okay. Phần đông là large intestine là hấp thụ cái gì? Nước và muối khoáng và vitamin thôi. Minerals, water and vitamins. Okay. But there's still some digestion occurring. Vẫn có một chút xíu sự digestion có thể diễn ra được. How about rectum? Ruột thẳng dẫn đến hậu môn. Rectum is the last part of the large intestine that leads to the anus, okay? What does it do? It holds the feces in there and wait until you can go to the toilet. Cái rectum, ruột thẳng, nó làm nhiệm vụ gì? Nó giữ phân trong đó để mà chờ đến khi nào mà đi vệ sinh. It doesn't really do a digestion right now. So, okay, can you check please? Very good. Question 346. Ogre, or what's the name is this? What kind of name is this? Ogre, whatever it's called. Touches a hot stove and immediately moves her hand away. Which of the following components are not involved in this reaction? Cái bạn tên là Ogre, whatever it's called. Bạn này đụng vào một cái lò hay là một cái bếp nóng và ngay lập tức là di chuyển tay cổ ra, tránh ra, move her hand away. Cái thành phần nào sau đây thì không tham gia vào cái phản ứng này? One, thermo. What is thermo? What is thermo? Thermoreceptor. What is thermo? Thermostat. Thermo. It means heat. Thermo là nhiệt độ á. Thermo means heat. Nhiệt độ. Thermoreceptor are the receptor that can sense the changes in temperature, right? Tế bào quan cảm nhận nhiệt độ thay đổi, nó chính là thermoreceptor. So, do you think it's involved? Em có nghĩ rằng thermoreceptor tham gia vào đây không? Yes, it does. The brain. Do we need the brain in this reaction? Cái này là một cái reflex. This is a reflex, okay? Đây là một cái phản xạ thôi, phản xạ không điều kiện nha. This is a reflex. It's a reflex that you are born with. Là một cái phản xạ mình sinh ra đã có rồi. So you need the brain for that? Don't need it. Maybe. C. Spinal cord. Cột sống. It controls involuntary reflexes. Cột sống điều khiển những cái phản xạ không có ý thức, vô thức. So of course it must be involved. Tự nhiên bắt buộc phải tham gia rồi. Maybe brain does not involve, I think. Sensory nerve, dây thần kinh cảm nhận. Of course you need sensory nerve. Motor nerve, dây thần kinh để mà kết nối với lại cơ bắp, nó gọi là motor nerve. Of course,
You need motor nerve and you need muscle as well, so your hand can just move away. So which one are not involved? Is it B? Can you check please? Correct. Now thấy chưa, câu brain. Okay, B, brain. Okay, question 347. Which of the following correctly matches the mode of transport to the scenario? Cái nào sau đây nó đồng điệu, nó xứng, nó match với lại cái phương pháp vận chuyển, với lại cái tình huống. One, water moving from a hypotonic solution. Okay, so I have to explain you what does it mean. So, what does hyper, and isotonic? We have hypertonic, we have isotonic, and we have hypotonic. Hyper means high, right? Cao. Hypertonic means it has a higher solute concentration. Higher solute concentration. Hypertonic tức là sao? Một tính từ có nghĩa là gì? Nó có cái nồng độ chất tan cao hơn một cái gì đó khác. It has a higher solute concentration than something else. Nó có nồng độ chất tan cao hơn cái gì đó khác, tức là nó đậm đặc hơn. So it means it's more dense, has more solute ions and everything. Hypotonic means it has a lower solute concentration than something else. Iso is iso. Đồng tức là bằng nhau. Iso means it has the same solute concentration. So the trick here is, of course, water will move from the place with more water to the place with less water, right? Nước nó sẽ di chuyển từ nơi có nhiều nước đến nơi có ít nước hơn. In other words, it means that water will move to the place which is hypertonic to something else, right? Because water will move to the place with higher solute concentration. Wherever solute goes, water will find it. Bất kỳ nơi nào mà có chất tan thì nước nó sẽ tìm đến nó để mà nó hòa tan. Cho nên cái dung dịch nào mà có nồng độ cao hơn á, thì nó sẽ háo nước, nó sẽ tìm cách nó hấp thụ nước, tìm cách nó hấp dẫn nước. Right? So it means that if you have a higher concentration solution, that solution will attract water to it. Let's just say. And in the opposite case, if you have a hypotonic solution, that solution has a lot lower solute concentration and a lot of water. So water will try to move away from this one. Trong trường hợp mà nó gọi là hypotonic thì cái dung dịch này có rất là ít chất tan và rất nhiều nước, cho nên nước nó sẽ di chuyển từ cái chỗ hypotonic này đi ra, còn cái hyper là đi vô nó. Còn iso thì sao? How about isotonic? Isotonic means like the same solute concentration. So it means water will not really move from this one or that one, right? Tức là cái isotonic này nước không di chuyển qua lại lắm. Nó có thể di chuyển qua lại nhưng mà nhìn chung là nó cái tổng cái nét là nó sẽ không di chuyển. Water can actually move in isotonic solutions, but in total you don't have a net going to the left or going to the right or something like that, you know? It doesn't. Now, number one, water moving from a hypotonic solution outside of a potato cell across the cell wall and cell membrane
and into the hypertonic cytoplasm of the potato cell is osmosis. Nước di chuyển từ cái môi trường mà có dung dịch ít nồng độ hơn bên ngoài cái tế bào của khoai tây, xuyên qua cái bức tường tế bào và xuyên qua cái màng tế bào đi vào cái dịch tế bào mà nó có nồng độ cao hơn của cái tế bào khoai tây. Nó gọi là thẩm thấu. Sure? Are you sure? Hypotonic, what does it mean? Hypotonic solution outside. Bên ngoài hypotonic thì sao? Tức là nhiều nước hơn, đúng không? Hypotonic solution outside, it means has a lot of water. So it moves to the inside with its hypertonic or less water. So inside we have much less water. So of course water moves from the place with more water to the place with less water. It's called osmosis. Is it true? Thẩm thấu là chỉ dành cho nước thôi. Osmosis is only for water. Is it true? Is this situation true? Đúng rồi, it's true. It's actually true. Okay, number 2. Carbon dioxide moving across a respiring, respiratory, respiring. It all means breathing. Nó đều có nghĩa là hít thở đó. Hô hấp, hít thở. CO2 moving across a respiring cell membrane and dissolving in blood plasma is called active transport. CO2 di chuyển xuyên qua cái màng tế bào hô hấp và nó tan vào trong cái chất dịch của máu. Nó có phải gọi là vận chuyển chủ động không? Is it active transport? Does it require channel? Does it require ATP? It's a gas. Say again. Chắc là không. Are you sure? It's a gas, okay? Active transport require a channel and ATP. A gas can move freely into anything. It does not need channel. So number 2 is wrong. Nó là CO2 là chất khí mà, thì nó có di chuyển thoải mái, nó thẩm thấu thoải mái thôi, theo nồng độ thôi, chứ nó đâu có cần phải có kênh hay đâu cần ATP đâu mà vận chuyển chủ động. Number 3. Reabsorption of amino acids against a concentration gradient in the glomerular apparatus. Apparatus means like machinery. Bộ cỗ máy ha, just a machine. Okay, chuyện mà hấp thụ lại, tái hấp thụ của amino acid chống lại cái nồng độ, nó gọi là cái sự chênh lệch nồng độ, chống lại sự chênh lệch nồng độ ở trong cái cầu thận, bộ máy cầu thận, có phải gọi là thẩm thấu diffusion không? Chống lại cái sự chênh lệch về nồng độ. It must be active transport, right? Nó phải là active transport mới against the concentration gradient. Must be active transport. So number 3 is wrong. Is it A? Giải đề vui không? It's A. Very good. Question 348.
Sorry, you say what? Okay. Which of the following equations represents anaerobic respiration? Anaerobic. Careful. Is it aerobic or anaerobic? You know what these terms mean, no? Aero means air. So what aerobic means? Thể dục nhịp điệu, yes, nhưng mà nó còn một nghĩa khác nữa. Aerobic, what does it mean? With oxygen. And mean no. So without oxygen. Aero là không khí, không có không khí tức là không có oxy. So anaerobic respiration, sự hô hấp kỵ khí. Cái nào sau đây nó đại diện cho hô hấp kỵ khí nè? Can you just look at all the answer? Không có oxy. So number one is, the first equation is, it has oxygen, so it's wrong, right? Okay, correct. So we have to look at all the other three, 2, 4, 2, 3, 4. Lactic acid plus CO2. Ethanol plus energy plus CO2. Of course, anaerobic respiration is respiration also. So it must produce CO2, right? Dù là hô hấp kỵ khí hay là hiếm khí, nó đều là hô hấp cả. Nó sẽ đều sản sinh CO2. It all produce CO2. So number 3 is wrong, right? Okay, so what's your final answer? Are you sure? Okay, imagine when you are exercising too much, you feel very tired. It's because of lactic acid accumulation. Khi em luyện tập thể dục thể thao quá nhiều, nó sẽ có sự tụ tập của cái lactic acid trong cơ. So when you overwork, overtrain, that's when you don't have enough oxygen. Your body will have to undergo anaerobic respiration. Khi mình không hít thở đủ lúc mà mình luyện tập thể thao, cơ thể mình sẽ trải qua hô hấp kỵ khí một thời gian nha. Nó sẽ sản sinh nhiều axit lactic và cái này gây mệt mỏi. So what is your final answer? Check please. Check please. Three or three? Are you sure it's only 3? What's the answer? Câu mấy cái này đúng. C or E? It's E, right? Say again? Okay, let me go back to the part that I haven't taught you. Yes. Cái này là cái phần khó nhất. This is like glycolysis and things like that. Okay, so one glucose after Stanstad, it becomes 2 pyruvate, isn't it? And no oxygen required. This whole thing is called glycolysis, chu kỳ đường phân á. Glycolysis, chu trình đường phân.
Từ 1 glucose trải qua 10 bước, không có cần phải oxy gì hết, nó tạo thành 2 pyruvate. Pyruvate after that will have to become a acetyl coenzyme A. Acetyl coenzyme A. Acetyl CoA. And then it go undergo Krebs cycle, right? Isn't it? Anyway, this is what you learn from the textbook. However, we also have something called anaerobic respiration. So pyruvate. So because Krebs cycle require oxygen. So without oxygen, it will not go into here. Khi mà không có oxy, nó sẽ không trải qua Krebs cycle, nó sẽ biến chuyển nào đó từ cái này. So when there's no oxygen, pyruvate. Cứ nhớ đi. Just remember pyruvate is a acid, right? Pyruvic acid, pyruvate acid with a hydroxide. I'm not going to draw the hydrogen out, okay? Không cần phải biết hydrogen đâu. Nhớ chi. But if you want to, I can just draw it out. Now, it becomes lactic acid. Moment, I think I forgot this one. It's like becomes lactic acid or lactate. We can say lactate, lactic acid, lactate, whatever. Which is when you are receiving more hydrogen in there. What is it called? Cái sự mà khi mình nhận hydrogen vào hoặc mất oxy đi nó gọi là oxy hóa hay khử. Đang nhận hydrogen vào hoặc là mất oxy đi nó gọi là sự gì? When you receive hydrogen or you lose this oxygen, what is it called? Is it oxidation or reduction? No, it's reduction. Reduction. Một cái sự khử. Because we are receiving hydrogen, so it's reduction, right? Nó khử tại vì nó không phải môi trường oxy. Now we have no oxygen at all, so it must be reduction. Okay, so it creates lactic acids, and of course, during this one you have CO2. Moment, lactic acid only, right? Ủa, cái câu trả lời là câu 3 và 4 đó. The answer is 3 and 4. However, lactic acid, well, basically you have something called ethanol fermentation as well. So lên men ethanol nữa. Anyway, just remember this one. Ethanol plus CO2, lactic acid, something like that. Nói chung là kỵ khí nó sẽ sinh ra hai thứ. Thứ nhất đó là rượu, ethanol. Thứ nhì nó là có thể sinh ra lactic acid. Vậy đi. Just remember that when you have anaerobic respiration, you will have either ethanol or you have lactic acid, okay? Okay, very good. But I still don't understand what plus CO2 something. Rồi hiểu rồi. I understand now. So lactate can actually be reduced once more. Cái khúc này nè. You see?
Cái khúc này, cái góc mà CO này nó thêm dễ dàng bị bay ra được. This one can actually become CO2 easily. And then what you have left is just right. CO2 can actually come out very easily. Become CO2 and then this one you have alcohol left. So it means that ethanol plus CO2, but here it's only lactic acid. Cái khúc này nó chỉ có lactic acid thôi, nhưng mà nếu mà nó qua ethanol thì chắc chắn sẽ cộng thêm CO2 nữa. In this part you have only lactic acids or lactate. But if it goes into ethanol, you will also have CO2 as well. Anyway, let's go to question 349. 349. Which of the following statements regarding respiration are correct? Những cái nào sau đây liên quan đến chuyện hô hấp là đúng. Number one, the mitochondria are the centers for both aerobic and anaerobic respiration. Cái ti thể nó là cái trung khu của cả sự hô hấp có không khí và sự hô hấp không có không khí. So you have to understand glycolysis happens in the cytoplasm or cytosol. Cái chương trình đường phân á, nó diễn ra ở đâu? Trong tế bào chất. Rồi sau đó khi mình đụng chương trình Krebs và chuỗi truyền electron, nó diễn ra ở đâu? Ti thể. Right? Chuỗi truyền electron thì diễn ra giữa hai cái màng của ti thể. So first thing we have glycolysis that happens in a cytosol. So you will have pyruvate and become acetyl coenzyme A, right? And then Krebs cycle happen in the matrix of the mitochondria, chất nền của cái ti thể. And then you have electron transport chain. Nó gọi là chuỗi truyền electron á. It happens where? Between the two membrane of the mitochondria. Giữa hai màng của ti thể nó sẽ có chuỗi truyền electron. Krebs cycle. Krebs cycle, or we also have the name citric acid cycle, or PCA tricyclic. Just same name. Okay, Krebs cycle happens where? It happened in the matrix, chất nền, matrix of the mitochondria. Chất nền của ti thể nó sẽ có cái chương trình Krebs. Okay. Okay. Electron transport chain between the two membrane of the mitochondria. Okay. Now let's go back to the question. Number one, the mitochondria are the centers for both aerobic and anaerobic respiration. Ti thể là trung tâm của cả hô hấp kỷ khí và hiếm khí. Sorry, sai. Tại vì sao? Hiếm khí nó không đi vô ti thể đâu, nó nằm ở cytosol thôi. Because when aerobic anaerobic respiration is stopped here. It doesn't go into the mitochondria. So number one is wrong. Number two, the cytoplasm is the main site of anaerobic respiration. Tế bào chất là cái nơi chính cho sự hô hấp kỷ khí. True. Right. Number three. Moment, please.
every 2 moles of glucose that is respired aerobically, 12 mole of CO2 are liberated. So C6H12O6 plus oxygen is going to be 6CO2 gas plus 6H2O, right? And balance, cân bằng nè. 6, 18, yeah, 18. Okay, now, for every 2 mole of glucose that is respired aerobically, 12 mole of CO2 are liberated. Is it true? Bây giờ cứ mỗi 2 mol glucose thì nó ra được 12 mol CO2 đúng không? True, correct. Respire aerobically, which means you have oxygen. Hô hấp mà có không khí, tức là nó có oxygen. Okay. Number 4. Anaerobic respiration is more efficient than aerobic respiration. Hô hấp kỳ khí thì nó hiệu quả hơn là hô hấp hiếm khí. Hô hấp kỳ khí thì nó hiệu quả hơn là hô hấp mà có không khí. Có hiệu quả hơn không? False. It's less efficient because it produces only like a very few ATP. Nó sản sinh rất là ít ATP đúng không? So number 4 is false. So what's your answer? Can you check? Is it C? 2 và 3, 2 and 3. Correct. Congratulations. You survived this question. Question 350. Okay, so which of following statements are true? Câu nào sẽ là đúng này? Number 1. The nucleus contains the cell's chromosomes. Cái hạt nhân nguyên tử nó chứa những cái nhiễm sắc thể của tế bào. It's true. Number 2. The cytoplasm consists only of water. Tế bào chất chỉ chứa nước thôi. It's false. Also has some other thing too, ions and stuff. Number 3. The plasma membrane is a single phospholipid layer. Cái màng tế bào là một cái màng phospholipid đơn. Màng đơn. Is it true? Sorry? It's false, double layer, yeah. Ủa nhưng mà còn tùy vào tế bào nào nữa chứ. It also depends on what kind of cell. So number 3 can be correct. Cẩn thận nha. It can be correct because it doesn't say what kind of cell. Can be double, can be single. That's up to them. So number 4. The cell wall prevents plant cells from lysing. You know what lysing is? Lysis. Lysing, lysis, breakdown. Phá hủy, phân hủy, lysis. Lysis, remember that one? Breakdown, lysis. The cell wall prevents plant cell from lysing due to osmotic pressure. Cái bức tường tế bào nó ngăn ngừa cái tế bào thực vật không bị khỏi sự phá hủy do là cái áp suất thẩm thấu của nước, osmotic pressure from water. Are you sure? Yes. Okay. So what's your answer? Okay, check please. Welcome to medical school.
B, right? 1 and 4. Very good. Rất tốt. Lúc em vô trường Y rồi em sẽ nhìn lại cái giai đoạn này em sẽ thấy mắc cười. Oh, so it's 1 and 4. Okay. Very good. So câu B. Okay, question 351. Which of the following statements are true about osmosis? Những câu nào sau đây là đúng về cái thẩm thấu của nước? Let's read it. Just read it. Number 1. If a medium is hypertonic relative to a cell cytoplasm, the cell will gain water to osmosis. Nếu một cái môi trường dẫn truyền nó giàu chất tan hơn là cái môi trường tế bào chất, tế bào nó sẽ có nước thêm, nó sẽ được nhận thêm nước thông qua thẩm thấu nước. If a medium is hypertonic, it has very little water in there, right? Môi trường mà medium đó mà nó hypertonic tức là nó có rất ít nước trong đó. Tức là làm sao? Nước từ tế bào nó chảy qua cái môi trường nó mới đúng chứ. Right? If hypertonic medium, it means there has very little water in there. So the water from the cell must move away from the cell. So number 1, it's false. Number 2, what do you think? Hypotonic medium means like it has a lot of water there. So the water from the medium will move to the cell. So the cell will gain water. Very good. Number 2 is correct. Very good. Number 2 is correct. And of course, if number 2 is correct, number 3 will be wrong. Đương nhiên là câu số 2 đúng thì câu số 3 sẽ sai. Number 4, what do you think? If number 1 is incorrect, number 4 will be true. Câu 1 sai, câu 4 đương nhiên phải đúng rồi. So 2 and 4. Number 5, the medium's tonicity. So it comes from the word tonic, you know. Tonicity or concentration of ions. Let's just say that. Đơn giản hóa đi. Tonicity là cái nồng độ ion trong tế bào đi. Concentration of ions in a cell. The medium's tonicity has no impact on the movement of water. Nồng độ ion trong cái dung dịch đó nó không có tác động nào lên trên sự di chuyển của nước. Of course it's false. What's the answer? 1 and 3? 2 and 4, very good. Let's try it. Correct. 2 and 4, very good. D. Question 352. Which of the following statements are true about stem cells? Những câu nào sau đây là đúng về tế bào mầm? Tế bào mầm nha. 1. Stem cells have the ability to differentiate, differentiate into other mature type of cells. Tế bào mầm có khả năng biệt hóa, different là khác biệt, differentiate biệt hóa, có khả năng biệt hóa thành những loại tế bào trưởng thành khác. Stem cells are the cells in your bone marrow, trong tủy xương. These are baby cells. Một tế bào mà baby thôi. They will mature and become different kind of cells, right? Nó sẽ trưởng thành và trở thành những loại tế bào khác. So number 1 is correct. It's true.
Number 2, stem cells are unable to maintain their undifferentiated state. Những tế bào mầm không thể nào giữ vững được cái trạng thái không biệt hóa của nó. Undifferentiated state means like they still remain a baby. Cái quá trình, cái trạng thái mà không biệt hóa tức là nó vẫn cứ y chang như vậy, nó không trưởng thành. Nó có thể nào mà không giữ vững được cái trạng thái đó không? Can stem cell be able to maintain their undifferentiated state? Cái tế bào mầm nó phải chờ đến lúc nào điều kiện nó phù hợp nó mới trưởng thành nha. Stem cell have to wait until the day that they can mature, okay? So it means they are able. So number 2 is wrong. Stem cell nó có khả năng nó giữ vững, nó chờ đến lúc mà nó trưởng thành. Tức là nó giữ vững cái trạng thái không biệt hóa đó cho đến lúc mà trưởng thành. Number 3, stem cells can be classified as embryonic stem cells. Embryo, you know, phôi thai. Embryonic stem cells or adult stem cells. Những tế bào mầm có thể được phân loại như những tế bào mầm của phôi thai hay là tế bào mầm của người lớn hay là trưởng thành. Because you can have stem cell from the embryo, right? Mình có thể có tế bào mầm từ cái thời mà còn là phôi thai luôn. Trước khi nó thành baby, trước khi nó ra đời á, nó vẫn có embryonic stem cell. Before you become like a baby, you were embryo. So, of course, you have embryonic stem cells or adult stem cells. So number 3 is true. Number 4, stem cells are only found in embryos. Of course, false. So what's the answer? Can you check, please? Correct. It's A, 1 and 3. 353. Which of the following are not examples of natural selection? Now we are there now. Cái phần tiến hóa rồi ha. Cái nào sau đây không phải là ví dụ của chọn lọc tự nhiên? Natural selection, chọn lọc tự nhiên. Có chọn lọc tự nhiên, chọn lọc nhân tạo. So we have natural selection and artificial selection. Chọn lọc nhân tạo là sao? Là con người thấy cái tính trạng nào tốt đó, người ta mới giữ lại để nhân giống tiếp. Giống như kiểu mà ngày xưa á, mà cái trái chuối á, cơ bản ngoài tự nhiên nó nhìn xấu ồm, nhỏ xíu mà xấu nữa. Xong riết rồi con người ta cứ nuôi xong người ta chọn là cái tính trạng là phù hợp nhất, đó là ra nhiều thịt, chuối nhiều thịt, chuối mà nó đầy cơm xong rồi có màu vàng ươm. Đó là chọn lọc nhân tạo. So artificial selection is like when humans choose whatever traits that they want and they try to breed that trait. For example, in bananas, banana were very ugly and small, but now they become yellow and very big because of human artificial selection. So what is natural selection then? Chọn lọc tự nhiên là gì? Những tính trạng nào quá yếu ớt dẫn đến con nó chết thì nó sẽ bị đào thải ra, đó chính là chọn lọc tự nhiên. So basically, the traits that makes the creature weak or diseased, these creatures will die out. That is natural selection. Only the strong traits or the traits that ensure the creature will survive will remain. Những tính trạng nào làm cho cái con đó nó mạnh khỏe, nó chống chọi được sâu bệnh tốt, cái thứ thì nó sẽ tồn tại được. Đó chính là chọn lọc tự nhiên. Number 1. Giraffes grow longer necks to eat taller plants.
những con hươu cao cổ nó sinh trưởng, nó phát triển ra những cái cổ dài hơn để ăn được những cái cây cao hơn. It is natural selection, yes. But you have to find not example, phải tìm câu nào not example, đúng nha. Number 2, antibiotic resistance developed by certain strain of bacteria. Sự kháng thuốc kháng sinh được phát triển ra bởi một số cái chủng vi khuẩn nhất định. This is to ensure that the bacteria survive. Cái này để đảm bảo con vi khuẩn nó sống sót được. Đây chính là chọn lọc tự nhiên luôn. This is also natural selection. Number 3, pesticide resistance among locusts in farms. Sự kháng cái thuốc trừ sâu ở những cái con châu chấu trong những nông trại. So it means the locusts can no longer be killed with pesticides. Tức là không thể giết được mấy con châu chấu này với những cái thuốc đó nữa. It's also natural selection, isn't it? Number 4, breeding of horses to make them run faster. Cái sự mà phối giống ngựa để giúp chúng chạy nhanh hơn. This is artificial selection. Đây chính là chọn lọc nhân tạo. So, what is the answer? Four only, right? B. 353. B, very good. Còn bao nhiêu câu nữa? 354. 400 hết rồi. 400 is the last one. And we're at 354. It's fine, it's okay. 3 buổi gì đâu, 4 buổi đâu. It's fine. 2-3 buổi à. Okay. 354. Which of the following statements are true? Câu nào sau đây là đúng nè? Number 1. Enzymes stabilize the transition state and therefore lower the activation energy. Câu số 1, những cái enzyme á, nó làm ổn định những trạng thái chuyển tiếp và vì thế nó giảm cái năng lượng kích hoạt của một phản ứng xuống. Of course, they lower activation energy, but is this the reason? Đương nhiên nó giảm năng lượng kích hoạt, nhưng mà cái này có phải là cái lý do không? We don't know. Okay, number 2. Enzyme distort substances in order to lower activation energy. Enzyme nó làm cho méo mó cái tác chất, làm méo mó cái tác chất đi để mà làm giảm cái năng lượng kích hoạt xuống. Enzyme có làm méo mó tác chất không? Of course, enzyme doesn't distort substances, so number 2 is wrong. Number 3, enzyme decrease temperature to slow down reactions and lower the activation energy. Enzyme làm giảm cái nhiệt độ để nó làm chậm lại những phản ứng và làm giảm cái năng lượng kích hoạt. Does it decrease temperature? No, it doesn't. Because temperature is not controlled by enzyme. Is that these are two different things. Nhiệt độ và enzyme là hai cái khác nhau đâu, ảnh hưởng nhau đâu. Nó không hề gây ảnh hưởng, nó không hề liên quan luôn á.
So number 3 is wrong. It doesn't have anything to do with temperature actually. So number 4, enzyme provide alternative pathways for reactions to occur. Enzyme nó cung cấp những cái đường khác để đi cho cái phản ứng nó diễn ra. Tức là thay vì đi đường này, nó đi theo một cái đường khác để đi đến kết quả. So instead of going one way, it goes several different ways for the reaction to occur. Is that? Are you sure? I don't think so. So what's the answer then? Okay, let's check. Sorry? So 1 and 4 are correct, right? 1 and 4, very good. So they do provide alternative pathway for reactions to occur. How? Nó làm thế nào? Nó cung cấp những cái cách khác để cho phản ứng diễn ra. So imagine the reaction between say C2H4 plus hydrogen PT to become C2H6. Em coi thử phản ứng này xem. So the piece of platinum, cái miếng platinum này, this piece of platinum, they provide the space for these gas to meet, right? And they can be changed. Cái miếng bạch kim này nè, nó cung cấp cái nơi để cho những cái khí nó gặp nhau đó, để nó có thể bị biến đổi. Thì thực sự mà nói, nó cung cấp cái nơi này, nó cung cấp một cái cách khác để cho phản ứng có thể diễn ra rồi. So the piece of platinum provide a place for these gases to meet, so they can react easier. So actually, by doing so, they provide alternative pathways. Tức là thay vì cứ đụng nhau phản ứng bình thường thì nó có cái nơi để gặp nhau, đó là cách khác rồi. So instead of just meeting each other like randomly like that, they have a space to meet. That is an alternative pathways. Okay. So 1 and 4, right? They do stabilize transition state. Cái trạng thái mà nó gọi là chuyển tiếp thường nó rất là không bền. Nếu nó không bền, tức là nó có thể nó bị bể ra, nó không dẫn đến cái kết quả, không dẫn đến cái chất mà product. Cho nên nếu mà làm bền hơn cái trạng thái đó thì là nó có thể dẫn đến cái product nhiều hơn, dễ dàng hơn. Normalize. So basically, normally, transition state are quite unstable. And if they're unstable, the reaction does not go to create more products. So if we stabilize the transition state, the reaction goes to the products much easier, isn't it? Okay, 1 and 4. Question 355. Which following examples of negative feedback? Cái nào sau đây là ví dụ của cái gọi là hồi đáp phủ định? Negative feedback. Remember what negative feedback is? If you have too much of something, the body will try to reduce it. Nếu có quá nhiều cái gì đó, cơ thể sẽ tìm cách giảm cái đó xuống. If you have too little of something, the body try to make more of that. Có quá ít cái gì đó, cơ thể là ngược lại để mới tạo thêm nhiều cái đó. Number 1, salivating whilst waiting for a meal. Whilst mean while. Cái từ này là cái từ UK thôi, trong tiếng Anh dòng Anh. Tiếng dòng Mỹ sẽ là while. Salivating mean like you saliva. You make saliva. Nhiễu nước bọt trong khi chờ một cái bữa ăn. Rớt nước bọt luôn trong khi chờ bữa ăn. Salivating whilst waiting for a meal.
Is it negative feedback? Why no? Nó hồi đáp gì đâu. There's actually no response, feedback, whatever, right? Number 2, throwing a dart. Ném một cái phi tiêu. Throwing a dart. It's nothing, right? The regulation of blood pH, sự điều tiết của độ pH trong máu. Too high pH, the blood will try to reduce the pH, right? That is a negative feedback. The same thing goes for the regulation of blood pressure, right? Cái sự điều tiết cái huyết áp hoặc là độ pH trong máu chắc chắn là negative feedback rồi đó. Quá nhiều cái gì đó tìm cách giảm xuống và ngược lại. So what is your answer? 3 and 4. 3. No, chữ thờ thầy lỗi ra. 3. It's 3 and 4, right? C. Okay, check please. C. Sorry? C. Good. Thói quen khó bỏ từ lúc dạy IELTS. Okay. Alright. Question 356. I'm strict with pronunciation. Anyway, which of the following statements about the immune system are true? Những câu nào sau đây về hệ miễn nhiễm là đúng nè. Hệ miễn nhiễm nha. Can you just read it, please? Is my phone still recording? Okay, good. Have to be careful. Okay. 356. Which of the following statements about immune system are true? 1. White blood cells defend against bacteria and fungal infections. Những tế bào máu trắng, tức là tế bào bạch cầu á, phòng thủ chống lại cái sự nhiễm khuẩn và nhiễm nấm. Fungus, you know, fungal infection, nhiễm nấm. Bacterial infection, nhiễm khuẩn. What is that? Cái chống được nấm không? Is it easy to fight fungus? It's not. Majority of the case, they fight bacteria, they fight helminths or parasites. Nó chống lại mấy con ký sinh, nó chống lại mấy con vi khuẩn và virus. Nhưng mà nó có chống được fungal không? You don't know exactly whether it can fight fungus or not. Number 2, white blood cells can temporarily disabled but not kill pathogens. Bạch cầu có thể tạm thời disable, giống như là nó làm bất hoạt. Temporarily disabled, tạm thời bất hoạt thôi nhưng không có giết được những con gây bệnh. They can temporarily disable, is that? But not kill. Of course they do kill. Of course they do kill. So number 2 is false. Number 3, white blood cells use antibodies to fight pathogens. Những tế bào bạch cầu nó sử dụng những cái kháng thể, body là thân thể, kháng thể để chống lại những con gây bệnh. True. Not all of them, but yes, it's true. Number 4, antibodies are produced by bone marrow stem cells. Kháng thể được tạo ra bởi những tế bào mầm của cái tủy xương. Những tế bào mầm của tủy xương nó chính là B cells, right? Bone marrow stem cells actually B lymphocyte.
This is just another way to say it. Chỉ là một cách khác để nói thôi. B lymphocyte. Bạch cầu lympho B á. Is that number 4? Cái stem cell ở trong cái tủy xương á, nó sẽ trưởng thành một cái nhóm B cell đặc biệt nào đó để sản sinh ra antibodies nha. So the stem cell in the bone marrow, they will become matured, so they become B lymphocytes, specific B lymphocyte, and they will produce antibodies. So number 4, is it true? Yes. What's your answer? Không có 3, 4 đây. There's nothing with 3 and 4, right? So what do you think? They say 1 and 3. Okay, why number 4 is incorrect? Tại sao số 4 lại sai? Bone marrow stem cells. Because bone marrow stem cells, they have yet to become any cell yet. So they cannot produce. They have to become mature first before they can produce antibodies. Những cái stem cell nó chưa có thành hình, chưa có thành cái gì hết thì làm sao nó sản xuất được? Nó phải trưởng thành lên đã, thành B lymphocyte đã, rồi sau đó nó mới lựa chọn để mà tạo ra được antibody phù hợp. So number 4 is false. Okay, so 1 and 3. So white blood cell can fight fungal infection as well. True. Nhưng mà nó đấu tranh, nó dùng những cái chức năng khác. I think, yeah, true. Question 357. The cardiovascular system does not what? Hệ tim mạch nó không có cái gì? A. Deliver vital nutrients to peripheral cells. Cung cấp những cái chất dinh dưỡng tối cần thiết với những tế bào ở ngoại biên nằm ở xa. Of course they do deliver vital nutrients to far away cells, right? Đương nhiên là theo đường máu thì đương nhiên nó sẽ cung cấp những cái dưỡng chất tối cần thiết đến những cái tế bào nằm tuốt còn xa xôi. So number A is wrong because the question asks for does not, okay? Câu hỏi nó hỏi là không có cái gì. B. Oxygenate blood and transport it to peripheral cell. Hệ tim mạch có bơm oxy cho máu và vận chuyển nó những tế bào xa xôi không? Of course they do. Through gas exchange in the lungs. Đương nhiên thông qua trao đổi khí trong phổi thì đương nhiên nó sẽ oxygenate the blood rồi. They will oxygenate the blood and transport it. So B is not the answer. C. Acts as a mode of transportation for hormones to reach their target organ. Đóng vai trò như một cái phương pháp vận chuyển hormone để nó tới được những cái cơ quan mà mục tiêu của hormone đó. Of course, it also true, but C is not the answer. D. Facilitate thermoregulation. What is thermo? Thermo là gì? Ôi, những gì học hack não. Thermo, okay, we know this word before, okay? Thermo. Heat. Nhiệt độ. Nhiệt. Facilitate thermoregulations means like they help in regulating the temperature of the body. Nó giúp mà điều tiết cái nhiệt độ cơ thể. Is it
They do, because if it's cold, the vessels will become smaller. Nếu mà trời trở lạnh đi thì có phải là người nó rung lên, là cái mấy cái mạch đó, nó trở nên nhỏ lại không? Để nó hạn chế cái sự thoát nhiệt. The vessel becomes smaller when it's cold, so there will be less heat escaping. So it does facilitate thermoregulation, yes. Cho nên nó có là giúp ích cho chuyện điều hòa nhiệt độ đấy, có. So but D is not the answer. E. Respond to exercise by increasing cardiac output to exercising muscles. Nó có hồi đáp với chuyện luyện tập thể dục thể thao bằng chuyện gia tăng cái lượng máu ra khỏi tim trong 1 phút đến những cái cơ bắp mà đang luyện tập. Hệ tim mạch có tự động làm này là được không? Nó có tự động làm gia tăng cái lượng máu ra khỏi tim trong hàng phút được không? Nó phải nhờ vào cái gì? Chính xác. So the cardiovascular system cannot increase cardiac output by itself, okay? It must be controlled by the nervous system. So is the answer A? 357. They say B, right? Interesting. They say cardiovascular system cannot oxygenate blood and transport to peripheral cell. But why? What's the explanation? Excuse me. 357 nói gì? Does any transport They say the respiratory system is responsible for oxygenating the blood, not the cardiovascular. Nó nói là hệ hô hấp mới chịu trách nhiệm là bơm oxy cho máu. Cười tại sao? Tại vì hệ tuần hoàn không lẽ không liên quan đến trao đổi khí hay trời? It's funny because I think in this question it depends on how you see it, because the cardiovascular system also has gas exchange, right? But which one? Okay, even though it's controlled by the nerve, yes, it will tell the heart to increase cardiac output. But of course, E happens. Câu Y nó vẫn diễn ra mà. Mặc dù được điều khiển bởi thần kinh nhưng mà hệ tim mạch nó vẫn gia tăng cái lượng máu ra khỏi tim hàng phút. Nó vẫn sẽ diễn ra. Cái điều này vẫn đúng nha. E is still correct even though the cardiovascular system is controlled by the nerves. But gas exchange happens in the respiratory system. Cứ nhớ là trao đổi khí diễn ra trong hệ hô hấp chứ không phải là cardiovascular. Nhưng mà thật sự mà nói thiệt luôn á, cái này nó tricky quá. It's a bit too tricky, I think. Okay, question 358. I haven't written anything new. Vẫn chưa viết cái gì mới luôn á. Okay, which of the following statements is correct? Những câu nào sau đây là chính xác? A. Adrenaline can sometimes decrease heart rate. Đôi khi adrenaline có thể làm giảm nhịp tim. What do you think? Okay, we don't know exactly, right? We know that adrenaline is produced by the adrenal gland in the fight or flight responses.
And it increases heart rate, increase alertness, increase everything, ready to fight. Adrenaline được sản xuất bởi đâu? Tuyến thượng thận adrenal gland, trong cái gọi là hồi đáp. Quánh lại nó hay là chạy? Tăng stress, tăng sự tập trung, tăng phân giải đường. Nhưng mà chúng ta không biết được liệu nó có đôi khi làm giảm nhịp tim hay không. We don't know exactly if it can sometimes decrease heart rate or not, right? B. Adrenaline is rarely released during fight or flight responses. Adrenaline hiếm khi được tiết ra trong cái quá trình mà fight or flight. Is it rarely? It's actually always released. Lúc nào nó cũng được release cả. So B is wrong. C. Adrenaline causes peripheral vasoconstriction. Adrenaline nó gây ra cái sự vasoconstriction. So vasoconstriction is what? Vasoconstriction, vaso means vessel. Sự co lại của những cái mạch, sự co mạch và giãn mạch. Vasoconstriction and vasodilation. Please write this thing down. Vasodilation and vasoconstriction. Sự này là sự co lại của mạch máu nè, còn cái này là sự giãn ra của mạch máu nè. Vasoconstriction is when your vessel become like smaller. Vasodilation is when your vessel become bigger. C. Adrenaline causes peripheral vasoconstriction. Adrenaline có gây ra sự mà co mạch ở những cái vùng ngoại biên không? So ready to fight. It does. It does sometimes cause vasoconstriction in the peripheral as well. Good. Có thể gián tiếp, maybe like indirectly. D. Adrenaline only affects the cardiovascular system. Adrenaline chỉ có ảnh hưởng đến hệ tim mạch thôi. It also affects other things as well. Nó cũng ảnh hưởng những cái khác nữa. Such as ảnh hưởng đến gì nữa ta? Alertness, gây tăng cái sự tỉnh táo, tức là nó ảnh hưởng đến hệ thần kinh. It increases alertness, so it affects the nervous system as well. So D is wrong. E. Adrenaline travels primarily in lymphatic vessels. Adrenaline nó di chuyển phần đông là ở trong những hạch bạch huyết, ở trong những cái mạch mà bạch huyết đó. No, because it travels with the blood only, mainly with the blood. Nó sẽ di chuyển chung với lại máu thôi, tại nó hormone mà. It's a hormone, so it travels with the blood mainly. So E is wrong. So what is right then? C. Okay, check please. It's C. Very good. Okay, let me explain further why it causes vasoconstriction at the far away cells. Okay, để giải thích tại sao mà cái adrenaline nó làm co mạch lại ở những cái chỗ mà nó xa xôi. Okay, so nó sẵn sàng chiến đấu. So cause the body to be ready to fight or run. So it increases blood pressure. Nó tăng huyết áp. And also increase heat production, tăng cái xuất nhiệt, tăng sự sản xuất ra nhiệt. Increase stress. And stress cause vasoconstriction, và cái căng thẳng nó sẽ gây ra tình trạng co mạch chứ không phải giãn mạch. Nó giống như là nó làm cơ thể sẵn sàng chiến đấu, lúc nào nó cũng co lại, nó cũng cứng lại, nó cũng căng lên
và nó không làm cho cơ thể nó thoải mái, nó xõa. What's your answer? What's your question? Actually, adrenaline always increase heart rate, okay? Nó lúc nào cũng làm gia tăng nhịp tim nha. So A is wrong. Sorry. Okay, question 359. Which of the following statements is true? Những câu nào sau đây là đúng nè? A. Protein synthesis occurs solely in the nucleus. Solely mean mainly. Cái sự sản sinh protein nó diễn ra chủ yếu là ở trong hạt nhân. Is it nucleus? Where is it then? Where does it happen? In the ribosomes. So A is wrong. B. Each amino acid is coded for by 3 RNA bases. Mỗi một amino acid được mã hóa bởi 3 cái base RNA. Nó gọi là mẫu 3, it's called codon, you know. True. C. Each protein is coded for by 3 amino acids. Mỗi protein được mã hóa bởi 3 cái amino acid. No, it's wrong. D. Red blood cells can create new proteins to prolong their lifespan. Hồng cầu có thể tạo ra được những protein mới để kéo dài cái cuộc đời của nó. It's wrong. 120 days only. Cannot prolong. 120 ngày thôi nha. Nó chỉ sống được đúng 120 ngày thôi. Hoặc là hơn kém như chút xíu. Just about 120 days for red blood cells. They cannot prolong their lifespan. Okay. E. Protein synthesis isn't necessary for mitosis to take place. Sự sản sinh protein không cần thiết để cho nguyên phân nó diễn ra. Of course it's false. Mitosis, you need to create new component of the cell that require a lot of protein synthesis as well. Nguyên phân hay giảm phân đều cần phải tạo ra những cái thành phần mới của tế bào, cho nên đều cần phải có sự sản sinh protein hết. So what is true then? Check, please. B, very good. That's well, we can end here, I think. Lần sau là 360 nha. We can continue with 360 next time. Maybe 2 lessons more and we're done with biology. Chắc 2 bài nữa là xong rồi. Mỗi một bài là khoảng 20 câu. Mỗi một buổi 20 câu. Alright, so that's it for today. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.